Hello, vui mừng chào đón các bạn đã trở lại với kênh của mình nha. Trước hết mình xin gửi lời cầu chúc sức khỏe, bình an và hạnh phúc đến với tất cả các bạn. Hôm nay thật là một ngày đẹp trời nắng ấm, nhưng mà Sài Gòn cũng vẫn còn đang căng mình chống dịch. Ở tình hình thì các chợ tự phát đã được dẹp bỏ, kiểm soát chặt chẽ chợ truyền thống cũng như là các bệnh viện. Các quận huyện đã tổ chức tầm soát trên diện rộng đó các bạn. Để giảm bớt căng thẳng, mình cũng mời các bạn theo chân mình đi về quê nha, trong một dịp Tết vừa rồi, cùng nhìn ngắm cảnh đồng quê thoáng mát cho nó giảm stress ha các bạn. Và cũng qua đây mình mời các cô bác, anh chị có nhìn ngắm lại đường phố Sài Gòn trong dịp Tết vừa rồi qua các cái đường phố rất thân quen, và đặc biệt là có qua hai cái cầu có tên đẹp nhất và xấu nhất và cũng lâu đời của thành phố. Mời các bạn cùng xem nha. Nào, cùng bắt đầu lên đường nha các bạn. Không gian xanh ngát mở ra tầm mắt. Những cánh đồng lúa xa xa dưới chân núi và những cánh đồng lúa vàng thật là vui mắt. Hoa cỏ thiên nhiên lúc nào cũng đẹp. Đây, hành trình về quê đã bắt đầu nè các bạn ơi. Một buổi sớm, thức dậy từ sớm và chuẩn bị lên đường. Lâu lâu có dịp rời thành phố thấy rất là náo nức trong lòng hết các bạn. Ánh bình minh đang đón chào ngày mới. Ánh nắng ban mai đang xuyên qua từng hàng cây kẻ lá trong công viên. Xe đang đi ngang công viên Hoàng Văn Thụ với không khí xanh mát quanh năm, thật là dễ chịu. Và đây là một hình ảnh rất quen thuộc, là vòng xoay Lăng Cha Cả nè các bạn. Vòng xoay Lăng Cha Cả rất là thông thoáng và trong ngày Tết này. Xe đang bắt đầu tiến về phía ngã tư Bảy Hiền. Chắc là những cô bác anh chị đã từng sống ở Sài Gòn là đều biết được những cái địa điểm này. Những hình ảnh thân quen hai bên đường, các cửa hàng vẫn đang buôn bán vì lúc này là chưa có dịch Covid bùng phát đó các bạn. Xe đang lưu thông trên đường Hoàng Văn Thụ và tiến về phía đường Lý Thường Kiệt nè các bạn, để đi đến quận 5 và mình bắt đầu rời khỏi thành phố. Hình bản đồ chiếc cầu nè các bạn. Đây là hình ảnh kinh đôi, là mọi nơi có chiếc cầu sắp sửa bạn sẽ gặp. Chiếc cầu nối giữa quận 5 và quận 8. Rồi các bạn có nhận ra được chiếc cầu gì không? Mời các bạn theo dõi nha. Xe đang tiến lên dốc cầu nè các bạn và đổ dốc cầu. Đây là những hình ảnh thật quen thuộc. Các bạn có thể nhận ra được phần nào chưa? Đó chính là chiếc cầu Chà Và. Mình tạm cho nó là một cái tên gọi là cũng khá là xấu rồi các bạn. Xe đang đổ dốc xuống cầu và đi về phía quận 8. Cái cầu Chà Và này rộng 30m và chiều dài khoảng 190m. Đã được tu sửa lại sau giải phóng rồi các bạn. Các cô bác anh chị từng sống ở Sài Gòn đều biết. Lịch sử cây cầu có tên là Chà Và. Có lẽ do hồi đó có nhiều người Ấn Độ đến đây lập nghiệp, mà người dân Sài Gòn thường gọi là Chà Và, là gọi chung cho những người da màu, gồm có Chà Và Ấn Độ là Chà Và Bombay, hay Chà Và Philippines là Chà Và Mani, và Chà Và của Nam Dương là Indonesia. Họ cũng đến đây lập nghiệp rất sớm ở Sài Gòn đó các bạn. Hồi xưa họ thường kinh doanh những mặt hàng tơ lụa, bông vải vóc đồ rất nhiều. A few inches later. Rồi bây giờ bắt đầu, các bạn hãy nhìn bản đồ. Chỉ vài phút sau khi rời cầu Chà Và, chúng ta đã đến một cây cầu này rồi. Những hình ảnh xưa của Sài Gòn về chiếc cầu huyền thoại này. Chiếc cầu
cổ nhất của Sài Gòn, khoảng 100 năm rồi các bạn. Những hình ảnh thật là đẹp thời Pháp thuộc. Đây là các bạn đã nhận ra chiếc cầu này rồi chứ gì. Những người ngồi trên sóng nước trên con thuyền ở dưới dòng sông của có chiếc cầu bắc ngang. Đây chính là chiếc cầu Nhị Thiên Đường đó các bạn. Xe đang lên dốc cầu. Cây cầu này rất đặc biệt ở chỗ là nó có hai cây cầu song song nhau, là bạn đi là các bạn đi từ thành phố đi về các tỉnh. Đó là các bạn đi theo cái cầu Nhị Thiên Đường 1 là cầu hướng từ Sài Gòn về tỉnh, đi theo quốc lộ 50. Đây là cái cầu đã được sửa lại từ cây cầu Nhị Thiên Đường trước năm 75. Mình xin nói rõ cho các bạn cũng nắm được là đây là cầu Nhị Thiên Đường 1 là từ thành phố về tỉnh, và một cây cầu Nhị Thiên Đường 2 cũng nằm ngược chiều với cây cầu này, là song song với cây cầu này, và đi từ hướng Bình Chánh ở ngoài tỉnh đi trở về thành phố đó các bạn. Ở trên thành cầu các bạn đặc biệt chú ý đến các cái hình chui kiếm mà trên báo chí thường nói đến, là họ vẫn giữ nguyên trạng của cái hình này trang trí trên cầu đó các bạn. Cảnh hai bên đường đi là lúc này bà con đang còn ăn Tết đó các bạn, là hôm nay là mùng 10 Tết. Lúc này là xe đang đi tới quốc lộ 50 đó các bạn, là bắt đầu rời khỏi thành phố rồi. Lên quốc lộ 50 rồi bắt đầu mới ra cổng thành, đúng không? Hình ảnh của xe lưu thông trên quốc lộ 50 ở bên tay phải nè các bạn. Xe cộ lưu thông cũng khá tấp nập, người dừng xe cũng là đông ha các bạn. Những cái xe tải, những cái đang chạy trên những cái đại lộ. Rồi bắt đầu tới đây là các bạn thấy không khí ở miền quê rồi đó các bạn. Sắp tới các bạn sẽ thấy một cảnh buôn bán bên đường rất là đặc biệt mà mình muốn giới thiệu cho các bạn. Một món ăn mà mọi người đều ưa thích, nhất là dân chợ lớn Sài Gòn. Các bạn đã nhìn thấy rồi, những chiếc xe thịt, vịt quay, heo quay đầy hai bên đường. Những chiếc xe bán thịt heo quay, vịt quay rất là đông đúc những người mua vào những ngày này, những dịp lễ Tết, tạo thành một cái con phố quen thuộc, nguyên một dãy dài. Ai muốn mua thịt vịt quay, heo quay để đi về tỉnh thường ghé. Và cả những ổ bánh mì để làm quà cho miền quê. Thật là vui khi về thăm quê nhà, quê hương, và có những chút quà cho con cháu ha các bạn. Những lúc sum họp gia đình trong một không khí yên lành, không có dịch như bây giờ, cùng nhau ăn uống vui vẻ, thật không còn gì quý bằng cảnh gia đình sum họp. Rồi những chợ quê thường thấy những món rau, củ quả rất là vui mắt, từ những vườn nhà còn tươi đem ra. Các cô bác anh chị từng sống ở Việt Nam thường nhớ lại những cảnh quê này ha các bạn. Mình xin dừng video tại đây và
và mời các bạn xem tiếp phần tiếp theo và các video sau nha. Hành trình còn tiếp tục và các bạn sẽ được thưởng thức những cái điều vui thú vị trên con đường đi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo. Cảm ơn tất cả các bạn.